Đai luôn. Mất sống, cái tài sống yếu. Chiếc này nè, chiếc này là làm máy bay, giờ ở đây là làm máy bay đẹp nhất nè. Mình phải hỏi nó lúc mà lấy cái cua ra bụng Bài đáp im luôn hả? Này đáp đầm đúng không? Tại bữa hổm nó ba chi tôn lâu quá không nhớ, đáp cũng được. Này đáp đầm lắm, thấy cái dáng này, biên dạng nó hơi mỏng, biên dạng nó dày chút xíu nữa đáp đầm. Đây. Lấy đại luôn Thụ. Ủa mới qua giờ mà nó chạy còn hơn là quá tiễn tâm nữa. Chạy taxi mới chạy như đua vậy. Mày ép 22 nổ rồi nha. Khoan.
Rồi, một bé chuẩn bị đáp. Bắt sớm quá không đủ lực lao. Bắt quá không đủ độ lao. Rồi đường trống xuống luôn. Đáp nhường phi an toàn. Đường trống rồi đó. Đáp nhường phi vậy đó. Giữ ra nha, giữ ra nha bộ. Giữ ra đây, giữ ra đây. Rồi ok. Rồi chào Vũ Tan ơi. Quá đẹp ơi. Ngon lành canh đào. Yeah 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 yeah. Tắt cái máy sớm quá, thêm chút xíu nữa là ngon. Yếu lực à, chiếc đó yếu lực à, có vấn đề rồi. Chiếc đó có vấn đề rồi. Có vấn đề rồi. Có vấn đề bị sặc xăng rồi. Có vấn đề. Kết cánh có vấn đề. Kết cánh có vấn đề các bạn. Kỹ thuật bên bộ máy chưa hoàn chỉnh á, kết cánh nghe nó nổ lẹt tẹt là biết rồi, có vấn đề ở xăng. Cắt cánh lại. Cắt cánh lại.
yếu xèo à. Bay được nhưng mà không ré, mai không ré. Lấy tốc độ trước đi, lấy tốc độ đi, đừng có bay ca, lấy từ lên từ từ đi, lên tốc độ trước đi. Rồi xuống giá tắt luôn rồi. Đâu có lên nổi.